Vì sao tứ hoàng Luffy không thể gây thương tích lên người Ngũ Lão Tinh? Heyo, xin chào các độc giả One Piece. Chào mừng trở lại với kênh One Piece Discovery. Sau đây là bài phân tích của mình về việc Luffy không thể đả thương Ngũ Lão Tinh dù cậu đã dùng tới dạng Nika. Hy vọng giải đáp được những thắc mắc của các bạn. Let's go! Như những chapter gần đây đã cho thấy, Ngũ Lão Tinh dường như không thể bị ảnh hưởng bởi mọi đòn đánh. Điều đó đúng cho tới chapter 1122. Oda đã cho chúng ta thấy rõ cách để tác động được lên những ông già gân này. Đó là Haki Bá Vương. Nói tới đây chắc sẽ có nhiều bạn cảm thấy thắc mắc. Có thật sự là Haki Bá Vương có thể ảnh hưởng được Ngũ Lão không? Khi mà Luffy Nika nương yêu Ngũ Lão, thậm chí không dưới một lần nhưng chẳng để lại chút vết tích nào. Câu hỏi mình muốn đặt ra ở đây là Luffy có tầm Haki Bá Vương trong tất cả các đòn đánh đó chưa? Mình đã dành ra cả ngày để ngồi xem lại những chapter mà Luffy dùng Haki Bá Vương để tẩm quất đối thủ kể từ khi thầy Đô giúp cậu thấm nhuần bài học này. Và các bạn biết không, câu trả lời của mình là chẳng có cú nựng Haki Bá Vương nào trong tất cả các cú nựng dành cho 5 ông già gân cả. Để minh chứng cho những lập luận của mình, chúng ta hãy cùng điểm lại quá khứ một chút nha. Đầu tiên, hãy cùng nhìn lại những cú đánh của Luffy dành cho thầy Đô, người thầy bất đắc dĩ của mình trước và sau khi lĩnh hội việc truyền Haki Bá Vương vào đòn đánh nhé. Tại chapter 1000, Luffy dùng đòn Red Rock lần đầu tiên để tẩm quất thầy Đô, và rõ ràng trong đòn đánh này, Thánh Oda không vẽ bất kỳ tia sét đen nào. Điều đó cũng dễ hiểu, bởi tại thời điểm này, Luffy chưa lĩnh hội được việc tẩm thêm Haki Bá Vương vào các đòn đánh của mình. Cho đến chapter 1010, sau khi bất tỉnh do ăn đòn tẩm Haki Bá Vương từ thầy mình, Luffy đã thấm nhuần bài học. Sau đó đã dùng đôi hắc cloud của mình để trả lại thầy Đô. Đúng là con trai của ta. Rõ ràng trong những đòn đánh ở những chapter này, chúng ta thấy rõ những tia sét đen được tác giả thể hiện. Bây giờ, hãy xem xét thêm các đòn đánh ở dạng Nika của Luffy với thầy Đô từ chapter 1045 cho đến khi kết thúc trận đấu ở chapter 1049 nhé. Nhìn qua, ta thấy hầu hết tất cả đều thể hiện những tia sét đen rất rõ ràng. Tiếp theo tại Egghead, hãy cùng điểm qua các pha tương tác mà Luffy dành cho 5 ông già gân để xem có gì khác biệt không nhé. Ở chapter 1108, Luffy bóp đầu Saturn và đô đốc Kizaru, sau đó dùng đòn Booming Dawn để biến đối thủ thành 2 cái đĩa bay rồi ném đi. Dù trong hình dạng Nika, rõ ràng là không có tia sét đen nào được thể hiện. Còn ở chapter 1110, cảnh 2 người khổng lồ chém Jupiter được thể hiện song song với cảnh anh Zoro tẩm quất báo thủ Lucy bằng một đòn nghi là có tẩm Haki Bá Vương, vì các bạn có thể thấy các tia sét đen được thể hiện khi Lucy nhận đòn vào hộc máu miệng. Còn đòn của 2 người khổng lồ thì không có tia sét đen nào cả. Đoạn này chắc nhiều bạn thắc mắc, Vivacart vẫn chưa xác nhận Zoro có Haki Bá Vương, vậy làm sao có thể khẳng định tia sét đen đó có chứa Haki này? Mình hoàn toàn đồng ý với ý kiến này, nhưng điều đó không có nghĩa đó không phải là Haki Bá Vương. Theo mình, đó thực sự là Haki Bá Vương, và mình nghĩ Oda vẽ sự đối lập giữa hai đòn đánh trong một khung tranh đều có toan tính cả. Tiếp theo là đòn Red Rock ở chapter 1111, tương tự với đòn dành cho thầy Đô. Luffy không hề dùng Haki Bá Vương ở đây, thông qua thể hiện của tác giả cũng chẳng có tia sét đen nào, trong khi lùi lại một chapter. Mercury dùng đòn lôi hống thì tác giả lại thể hiện nó. Sau đó nữa là đòn mà anh ba Sanji khè Nusturo. Vì sạn chưa có Haki Bá Vương, nên mặc dù đòn đánh rất mạnh nhưng chúng ta cũng chẳng thấy có tia sét đen nào cả. Qua đến chapter 1114, sau khi đòn Red Rock không có tác dụng, lúc này Luffy đã phải dùng đến hình dạng Nika và tung một đòn tương tự. Thế nhưng nhìn vào khung tranh, chẳng có lấy một tia sét đen được thể hiện. Và tất nhiên rồi, đòn này chẳng đủ gãi ngứa cho Mercury. Đoạn này mình cực kỳ thắc mắc và khó chịu vô cùng. Rõ ràng ở Wano, khi trở thành Nika, Luffy không chỉ dùng Haki Bá Vương trong hầu hết các đòn tẩm quất của mình, thậm chí còn phun Haki Bá Vương tứ tung. Vậy mà giờ đây, Thánh Oda lại ém cái thứ mà đáng lẽ cần phải dùng ngay trong tình huống này. Oda quả này gây ức chế quá các bạn ơi. Không dừng lại ở đó, tất cả các đòn đánh tiếp theo cũng không thoát khỏi số phận bị ém hàng. Trong chapter 1120 và 1121, Thánh Oda tiếp tục gây ức chế cục bộ bằng cách để Luffy đấm Saturn trong hình dạng Nika với những đòn đánh thông thường. Ngoài việc gây biến dạng cơ thể tạm thời cho Saturn, về sát thương thì tất nhiên vẫn là con số không tròn chỉnh. Vậy mà khi anh Zoro đấu kiếm với Nusturo, Oda lại thể hiện những tia sét đen rất rõ ràng. Nusturo trong pha này cũng cho thấy sự chủ động phòng vệ. Lão không hề dám để Zoro chém trúng. Quá ư là một pha gây ức chế từ Oda. Người không được công nhận có Haki Bá Vương thì cứ chém đòn nào là vẽ sét đen đòn đó. Còn nhân vật công nhận rồi thì ém lên ém xuống. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả.
chứ phải tôi đấm cho mấy nhát rồi thật. Cuối cùng, sau một hồi vòng lại quá khứ, đến chapter 1122, tác giả cuối cùng đã lý giải tất cả những pha ém hàng của mình bằng một khung tranh gây nức lòng người hâm mộ. Haki bá vương của nhân vật được ngầm hiểu là bá đạo nhất nhì bộ truyện, Joy Boy. Và chúng ta có thể thấy rõ ràng rằng tất cả ngũ lão tinh đều lãnh sát thương nhất định từ đòn này. Điều đó được thể hiện qua việc Saturn đã phải ngưng khả năng triệu hồi của mình. Quả Haki này, Joy Boy thật án đồng tiền bát gạo. Và sau đó, các ngũ lão tinh không đến Egghead thực sự đã phải trở về thánh địa. Thậm chí cả Imu cũng nhận ít nhiều sát thương khi có thể thấy hắn phải gục xuống trong khung tranh của chapter này. Đoạn này mình đoán là vì Imu cũng tham gia vào sự liên kết triệu hồi của Saturn để theo dõi tình hình, nên cũng dính đòn từ Haki của Joy Boy. Có lẽ mình phải dành một video phân tích riêng cho nghi thức triệu hồi này của ngũ lão. Chủ đề này quả là hấp dẫn phải không nào? Có một phân cảnh trong chapter này mà mình đoán nhiều bạn cũng đang thắc mắc. Đó là tại sao cụ Mars bị Luffy cho đi sao hỏa trước đó cũng đã trở về thánh địa và chỉ có thể ngồi hóng các đồng bọn của mình trở về tại phòng quyền lực. Câu trả lời của mình sau khi nghiên cứu một chút về nghi thức triệu hồi đó là nghi thức triệu hồi có thể bị phá giải nếu tạo ra ranh giới về tinh thần. Cụ thể là vì lão này bị Luffy cho đi xa quá nên không thể tiếp tục giữ kết nối trong nghi thức triệu hồi. Liệu Bonnie có thực sự phù hợp với băng mũ rơm thời điểm gần kết thúc hành trình như hiện tại? Trong chapter 1100, chúng ta thấy rằng Bonnie muốn cùng Kuma đi khắp thế giới. Và điều này cũng tương tự như ước mơ khám phá đến tận cùng thế giới của Luffy. Nhưng ngoài ước mơ, liệu Bonnie còn vai trò gì phù hợp trong băng không? Như chúng ta đã biết, tất cả các thành viên trong băng mũ rơm đều ít nhiều đóng một vai trò cụ thể. Như Luffy thì gánh team đánh boss, Zoro đánh đệ ruột boss, Sanji đánh. Mà thôi, dài dòng quá. Cụ thể vai trò từng thành viên thì ai cũng biết rồi mà. Thế nên, vai trò của Bonnie là gì? Dựa trên một bài phân tích mà mình tìm hiểu được trên mạng, mình thấy ý kiến này nghe cũng có vẻ hợp lý và cùng hệ tư tưởng với mình. Đó là vai trò học việc, một vai trò tương tự như Shanks thời còn ở tàu Roger. Tại sao không nhỉ? Rõ ràng Oda đã thể hiện hành trình của Luffy rất tương tự với Roger. Từ việc đi lên đảo trời bằng knock upstream cho đến bị dòng hải lưu Bạch Long dí khi nổi lên từ đảo người cá. Vân vân và mây mây. Vậy thì Bonnie học gì? Như những chapter gần đây tại đảo Egghead, chúng ta có thể thấy học việc Bonnie học rất giỏi. Nika Fake Bonnie không chỉ biến thành Nika Rep 11 mà còn có các tính năng như bản Original. Tới đây ta đã có một lý do. Vậy lý do thứ hai là gì? Một lần nữa, chúng ta lại dựa trên sự tương tự. Kuma từng là một người đồng đội chí cốt của The Dragon, súng bên súng, đầu sát bên đầu. Vậy tại sao hai người con của họ lại không làm đồng chí của nhau nhỉ? Mặc dù họ không có như nhau nhưng... nhầm, bỏ qua vấn đề đó đi. Tóm cái váy lại. Mình cảm thấy Bonnie xứng đáng có một ghế trong dàn harem bằng mũ rơm. Dù sao tỷ lệ nam nữ cũng đang chênh lệch ít nhiều. Oda cho Bonnie vào thì cũng là cách để chiều lòng những người yêu cái đẹp như anh em chúng ta. Nice. Hơn nữa, Oda cũng cần khai thác tối đa cơ thể bốc lửa. Lại nhầm, Oda cũng cần khai thác tối đa trái ác quỷ của Bonnie vì nó rất tiềm năng. Trên đây là tất cả những lý do mà mình nghĩ Bonnie là một nhân vật phù hợp của băng. Mẹ của Luffy là ai? Liệu có phải chính là vị nữ hoàng tiền nhiệm của Amazon Lily mà tác giả Oda đã giới thiệu trong SPS 109 không? Chào các độc giả One Piece. Bây giờ chúng ta hãy cùng tìm hiểu tính khả thi của giả thuyết mình đề cập ở đầu video nhé. Như chúng ta đã biết, trong chương 1059, Shaki hay Shakuyaku được tiết lộ là cựu nữ hoàng 2 đời trước của Amazon Lily cũng như là cựu thuyền trưởng băng Kuja. Điều đó có nghĩa là còn một vị nữ hoàng nữa sau Shaki rồi mới tới triều đại của Boa Hancock. Và trong SPS 109, để thỏa lòng mong ước của những người yêu cái đẹp và sự lộng lẫy, Oda đã quyết định phác họa hình ảnh đầu tiên về nữ hoàng tiền nhiệm này. Người được biết đến với cái tên được đặt dựa trên tên của một loài hoa. Đó là Chitoma, hay có tên khác là Red Hot Pokers hoặc Torch Lily. Theo Oda, Chitoma cai trị Amazon Lily với tư cách là nữ hoàng cho đến khi bà qua đời. Người phụ nữ này đã chết sau cuộc đấu tranh với Love Sickness. Về mặt kế vị, Chitoma đã tiếp quản vai trò nữ hoàng từ Shakuyaku. Sau khi Chitoma qua đời, danh hiệu này đã thuộc về Boa Hancock cho đến ngày nay. Điều thú vị là Boa đã tránh được Love Sickness, căn bệnh đặc biệt mà hầu hết các nữ hoàng của bộ tộc Kuja đều mắc phải, nhưng Chitoma đã không thể tránh khỏi. Bây giờ,
Để có thêm manh mối cho giả thuyết Chitoma là mẹ của Luffy, chúng ta hãy cùng tìm hiểu cái tên Chitoma này có gì đặc biệt và có chút liên hệ nào với nhân vật chính Luffy của chúng ta không nhé. Dưới đây là một số mô tả ý nghĩa của tên loài hoa Chitoma. Màu sắc rực rỡ của hoa Chitoma đã truyền cảm hứng cho các nghệ sĩ và nhà làm vườn, tượng trưng cho đam mê, sự sáng tạo và năng lượng. Hoa Chitoma thường được trồng trong các khu vườn và công viên, đặc biệt là trong thời kỳ Victoria, nơi nó đại diện cho vẻ đẹp kỳ lạ và cuộc phiêu lưu. Một số người xem màu sắc rực rỡ và các gai vươn lên của Chitoma như một phép ẩn dụ cho tự do. Sự phát triển hướng lên của nó tượng trưng cho sự giải phóng, thoát khỏi ràng buộc và vươn lên trời cao. Trong bối cảnh này, Chitoma biểu thị sự kiên cường và quyết tâm cần thiết để vượt qua khó khăn và đón nhận tự do cá nhân. Đối với một số người, việc gặp những bông hoa rực lửa này trong tự nhiên mang lại cảm giác tự do và niềm vui. Khả năng của Chitoma để phát triển trong các điều kiện khác nhau cũng có thể biểu thị sự thích nghi và sức mạnh để phát triển, mặc dù gặp phải thách thức. Sau khi nghe qua những mô tả trên, các bạn thấy được mối liên hệ nào chưa? Theo mình, sự tự do chính là mối liên hệ của cái tên này với Luffy của chúng ta. Mặc dù mối liên hệ này có vẻ lỏng lẻo và không được thuyết phục cho lắm, nhưng mình vẫn hy vọng đó chính là một chút hint từ Oda. Tiếp theo, nếu vị nữ hoàng này thực sự là phụ huynh của Luffy, vậy bà đã thực sự chết như lời tác giả nói hay chưa? Và vì sao bà không đi theo Dragon để có thể thoát khỏi căn bệnh chết chóc mang tên bệnh tình yêu hay Love Sickness? Mình biết có một số giả thuyết cho rằng Chitoma chính là Sir Crocodile nhờ năng lực ác quỷ của Ivankov, nhưng mình không cho là giả thuyết này đúng, dù cho có những bằng chứng cho thấy sự trùng khớp nhất định. Theo mình, Chitoma thực sự đã chết. Tại sao? Thứ nhất, Chitoma dường như không thể theo chân Dragon khi ông mang trong mình hoài bão cách mạng. Dragon không thể sống cố định một chỗ mà rong ruổi khắp thế giới để giải phóng nô lệ và thực hiện hoài bão của mình. Hơn nữa, Chitoma theo như mô tả của Boa Hancock là một người nhân hậu, vậy nên hẳn bà cũng rất yêu quý thần dân của mình và quyết định bỏ lại thần dân của mình. Ít nhiều cũng là một quyết định khó khăn, và cuối cùng bà đã chọn ở lại để rồi chấp nhận cái chết khi không thể vượt qua nỗi nhớ nhung với Dragon. Thứ hai, Chitoma không có vai trò gì ở phần cuối truyện, dù cho bà có thực sự là mẹ của Luffy. Hiện tại, mình không tìm thấy vai trò nào phù hợp với nhân vật này ở đoạn kết của câu chuyện. Một cuộc sum họp gia đình ư? Có lẽ, nhiều độc giả chúng ta mong được nhìn thấy quá trình Luffy đến thăm những người bạn mà cậu có được trong suốt chặng hành trình, hơn là cuộc sum vầy này. Hoặc tốt hơn nữa là một đám cưới giữa Luffy và một trong những bóng hồng trong dàn harem của cậu. Có thể Luffy và Boa Hancock, hay Luffy và Nami. Theo mình là như vậy, vì Oda có vẻ không khai thác yếu tố tình cảm gia đình của các thành viên trong băng cho lắm. Trên đây là tất cả những suy nghĩ của mình về nhân vật Chitoma, người có khả năng là mẹ của Luffy. 6 lý do tại sao Kuzan có thể là thành viên của Thanh Gươm. Chào các độc giả của One Piece thân mến, hôm nay mình và các bạn sẽ cùng tìm hiểu những lý do để níu kéo hy vọng Kuzan vẫn là một nhân vật tốt. Hơn nữa, có thể là một thành viên của tổ chức Thanh Gươm nhé. Thứ nhất, Kuzan rời hải quân, mà Thanh Gươm bao gồm các thành viên hải quân đã nộp đơn từ chức. Trong chapter 650, Jinbei nói rằng sau khi thua Sakazuki, Kuzan quyết định rời hải quân. Trong chapter 1080, Kuzan giải thích rằng Thanh Gươm là các thành viên hải quân, nhưng không phải là thành viên chính thức của hải quân. Vì Thanh Gươm là các lính hải quân đã nộp đơn từ chức. Dựa trên biểu hiện này, có thể Kuzan thực sự cũng là một thành viên của Thanh Gươm. Đặc biệt là khi có dấu hiệu cho thấy anh vẫn quan tâm đến hải quân. Thứ hai, có những trường hợp thành viên Thanh Gươm ngụy trang thành hải tặc. X-Drake là một thành viên của Thanh Gươm. Dù vậy, anh đã ngụy trang thành thuộc hạ của Kaido và thậm chí đạt vị trí Tobiroppo trong băng hải tặc Bách Thú. Nếu X-Drake có thể làm như vậy, thì khả năng Kuzan cũng là thành viên của Thanh Gươm và đã thâm nhập vào băng của Roden là có thể. Thứ ba, những hành động của Kuzan trong các chapter 698 đến 699. Kuzan đã cứu Smoker khỏi Doflamingo trong chapter 699. Trong chapter 699, Smoker hỏi liệu Kuzan có liên hệ gì với thế giới ngầm không. Kuzan nói, tôi vẫn là tôi, Smoker. Smoker đã cảm thấy an tâm sau khi nghe lời này từ Kuzan. Kuzan sau đó đã khuyên Smoker nên chú ý đến Doflamingo và thậm chí khuyên Smoker thông báo cho Sakazuki để điều động đô đốc. Kuzan đã dự đoán đây sẽ là thử thách lớn nhất từ trước tới nay cho trụ sở hải quân mới dưới sự chỉ huy của Sakazuki. Thú vị đấy, người liên kết với băng Roden lại vẫn đưa ra lời khuyên cho hải quân. Thứ tư, Kuzan biết về Thanh Gươm. Thêm vào đó, Kuzan biết về Thanh Gươm và đã giải thích cho Roden.
Đây có lẽ là một pha đánh phủ đầu của Kuzan. Vì có thể Kuzan đã phán đoán rằng Kobe sau khi tiết lộ mình là thành viên Thanh Gươm. Nếu Rodan không hiểu hoặc không tin, Kobe sẽ cố gắng thuyết phục hắn giống như cách mà Kuzan đã giải thích. Điều này dường như không tốt chút nào, vì có thể từ những thông tin này, Rodan sẽ nhận thấy Kuzan cũng có những biểu hiện giống như Kobe miêu tả. Thứ 5. Ngay khi Kuzan thấy Kobe đã chịu tiết lộ mình là thành viên Thanh Gươm, anh dường như cố thuyết phục Rodan từ bỏ ý định sử dụng Kobe như một con tốt đàm phán. Rodan muốn biến Hachinosu thành quốc gia của riêng mình, và thậm chí mơ ước về việc Hachinosu trở thành một quốc gia thành viên của chính phủ thế giới. Để thực hiện điều này, Rodan dự định đàm phán bằng cách sử dụng mạng sống của Kobe như một con bài mặc cả. Anh sau đó nói với Rodan rằng không thể đàm phán với chính phủ thế giới bằng cách sử dụng Kobe, vì Thanh Gươm là một người lính hải quân, nhưng đồng thời không phải là thành viên chính thức của hải quân. Thực tế, như Rodan nhận ra, Kobe là một anh hùng, và thực sự vẫn có giá trị mà hải quân không thể bỏ qua. Đây có lẽ cũng là cách để Kuzan cứu Kobe, cũng như tỏ ra mình hiểu và không có gì giấu giếm với Rodan. Thứ 6, Kuzan đã làm tốt bài học thứ nhất mà trong chapter 1088 Garp đã dạy. Bạn có thấy sự tương đồng giữa việc lựa chọn người được cứu trong trận chiến của Garp, Kuzan và tình huống mà Garp đã dạy. Để mình nhắc cho bạn nào không nhớ, bài học đó cụ thể như sau. Nếu bạn đang trên một chiếc thuyền chỉ chở được 2 người, và hiện tại có 3 người bao gồm bạn, một đứa nhỏ và một ông già, bạn phải làm gì? Lựa chọn đúng mà theo Garp đã dạy là phải bỏ lại ông già. Vậy thì 3 nhân vật tương ứng trong câu chuyện áp dụng tại Hachinosu là những ai? Theo mình, Kuzan đóng vai người lính trong bài học của Garp, Kobe vai trò đứa nhỏ, Garp vai trò ông già. Vậy thì còn đợi gì mà không tặng cho Kuzan một điểm 10 tròn trĩnh khi anh đã hoàn toàn chọn đúng đáp án? Với những lý do trên đây, dù không thể đảm bảo chứng minh Kuzan là một thành viên Thanh Gươm, nhưng dựa trên đó, chúng ta có thể tin rằng Kuzan vẫn là một nhân vật tốt, và kỳ vọng anh ta là một thành viên hay thậm chí là thủ lĩnh của tổ chức này. Điều đó cũng phần nào khiến cho những ai lỡ yêu quý nhân vật này cảm thấy an tâm hơn. Hy vọng Kuzan sẽ không phụ lòng những người yêu quý anh. Scooper Gabang có thể là người đàn ông có vết sẹo bỏng. Vì sao? Chào các độc giả của One Piece thân mến. Người đàn ông bị thui bởi lửa, hay người đàn ông có vết sẹo bỏng bí ẩn đang được xây dựng như một trong những nhân vật quan trọng nhất ở Final Saga của One Piece. Tất nhiên, điều này dẫn đến nhiều giả thuyết của người hâm mộ về danh tính của anh ta. Kể từ khi được nhắc đến lần đầu tiên, nhân vật này đã thức tỉnh không ít thành phần trong xã hội. Những người mà sinh ra để làm anh công nhân mang tất xanh nhưng dòng đời đưa đẩy làm công việc sửa ống nước đầy áp lực, hay phải mài đít trên ghế văn phòng quanh năm suốt tháng, để rồi khi đã được thức tỉnh, họ kéo nhau đi làm công việc yêu thích của mình. Hết nghiên cứu lại từng trang truyện đã ra lò, đến nằm vùng chờ tin tức ở mọi ngóc ngách của các trang mạng xã hội, chỉ để tìm manh mối về danh tính thực sự của nhân vật bí ẩn này. Tuy nhiên, người xưa có câu, quay đầu là bờ. Ai ngờ, bờ đâu không thấy, chỉ thấy bờ đê, nơi dành cho các anh em yêu mến sự giải thoát sau một ngày ra khơi. Cho đến hiện tại, với sự hạn hán của những bằng chứng có được, việc đưa ra những phỏng đoán chắc chắn về danh tính thực sự của nhân vật này thật sự khó khăn, nhưng nhiệm vụ này rất đáng giá vì anh ta được cho là sở hữu Road Poneglyph cuối cùng. Và sau một thời gian lùng sục, cũng như nhai đi nhai lại các thông tin có được, mặt trời chân lý chợt lóe qua tim. Tín hiệu vũ trụ đã dẫn lối mình đến với giả thuyết Gaban chính là người bí ẩn với vết sẹo bỏng và đang trú ẩn trên con tàu đen kịt kia. Sau đây là lý do đưa mình đến kết luận trên. Đầu tiên, chúng ta hãy cùng liệt kê lại những manh mối liên quan đến nhân vật này đã được tác giả hé lộ trong mạch truyện, bao gồm: thứ nhất, người này đi trên một con tàu đen kịt, tất nhiên không phải được chất lỏng nhẹ. Người này được đồn là có thể làm việc cho chính phủ. Hắn sở hữu một năng lực trái ác quỷ nào đó liên quan đến thời tiết. Vì theo lời tên côn đồ cai ngục Impel Down, Shiryu Mưa, theo cách gọi của cụ xe ôm công nghệ Garp, cứ có kẻ tiếp cận con tàu này là ngay lập tức một vòng xoáy nước khổng lồ sẽ tặng kẻ đó một vé đi thăm ông bà miễn phí. Và đặc biệt là kẻ này được cho là đang giữ phiến đá đỏ cuối cùng. Thứ hai, tại chapter 1056, Kid và Killer trước khi rời Wano đã chém gió khẻ đối thủ về việc phải đi tìm người đàn ông có vết sẹo bỏng. Ngay khi hóng hớt được thông tin từ màn tám chuyện của hai thanh niên này, Law và Robin đã có phản ứng như thể họ cũng biết điều gì đó về hắn ta. Từ những thông tin ít ỏi trên, thật khó để có thể suy ra được thanh niên bị bỏng này là thành phần nào trong xã hội. Tuy nhiên, tín hiệu vũ trụ đã mách bảo mình như sau. Về con tàu đen kịt, hãy thử so con nhà bà sánh nó với các tàu nổi tiếng khác xem sao. Và mình đã thử so sánh hình dạng của nó với hình dạng của tàu Oro Jackson, con tàu đã chinh phục mọi vùng biển của vua hải tặc Gold D. Roger. Mình thấy nó giống nhau đến lạ.
Các bạn có thể thấy điều đó thông qua bức hình này. Cả hai đều là dạng tàu nhiều cột buồm, với chiều cao đủ để hỗ trợ các cánh buồm dạng lớn. Mũi tàu có dạng nhọn và hai bên mũi nhọn có thêm một biểu tượng gì đó. Với Oro Jackson là hai nàng tiên cá vô cùng sexy đang đỡ cột điện. Ý mình là cái cột gì đó có hình hài như cột điện. Có thể đó là hình dáng của một khẩu đại bác hay thứ gì đó tương tự. Thân tàu theo mình cũng có hình dạng tương đồng nhau. Đây là dáng tàu khá phổ biến trong thế giới One Piece. Vậy về màu sắc thì sao? Rõ ràng, tàu của Roger không hề cùng màu với con tàu bí ẩn trên. Vậy thì tại sao mình vẫn cho cả hai là một? Như các bạn đã biết, ngoài việc hành nghề cướp biển hay giả danh ông già tội nghiệp để có cơ hội thọc nhầm tay vào túi kẻ xui rủi mua phải mình, Silvers Rayleigh còn là một thợ tráng tàu cừ khôi. Với khả năng tráng tàu như vậy, sẽ ra sao nếu Rayleigh làm điều tương tự như việc tráng tàu của mình với Oro Jackson, và thay vì dùng nhựa, Rayleigh đã dùng lớp sơn có màu đen kịt nhỉ? Đến đây, câu hỏi đặt ra là Rayleigh đã làm điều này lúc nào? Tín hiệu vũ trụ lại một lần nữa nhắc mình đã từng có lần Rayleigh kể rằng ông bị đắm tàu tại một vùng biển nào đó và được Hatchan, người sau này gia nhập băng Along cứu. Theo mình, đây là thời điểm mà Rayleigh tiếp cận tàu Oro Jackson để tiến hành tráng tàu. Vậy tại sao ông lại bị đắm tàu? Giả thuyết như sau. Sau khi băng Roger giải tán, tàu Oro Jackson được giao lại cho Gaban, còn Rayleigh ban đầu tính về làm trạng vương. Nhưng vì Shaki đã rời ghế nữ hoàng, họ chuyển về Sabaody sống cuộc sống bình an và hạnh phúc. Tàu Oro Jackson cùng Gaban tiếp tục hành trình trên biển của mình. Và vì rong ruổi khắp đại dương, nên sẽ có lúc Gaban đi ngang những nơi mà các đồng đội của mình trú ẩn. Chắc chắn rồi, ông sẽ ghé thăm họ. Với giả thuyết này, mình cũng mạnh dạn đoán, người đàn ông ngồi uống rượu với Rokus ở mỏm đá sinh đôi chính là Gaban. Và khi đi ngang vành đai tĩnh lặng, Gaban cũng không quên ghé thăm Rayleigh. Tại thời điểm này, Rayleigh thấy cần phải thay đổi màu sắc của con tàu để Gaban có thể đi trên đó mà không gây quá nhiều sự chú ý, và để không ai biết đó từng là con tàu của vua hải tặc. Mình nghĩ thay vì cập bến Sabaody để thăm Rayleigh, Gaban chỉ có thể gặp ông ở vành đai tĩnh lặng, vì để đến Sabaody, Gaban phải lặn xuống đảo người cá. Điều đó khá là cồng kềnh. Trong khi với kinh nghiệm làm trạng vương hụt của mình, Rayleigh có thể tự mình đi qua vành đai tĩnh lặng. Sau khi gặp Gaban và tráng lại con tàu với màu đen, Rayleigh trở về Sabaody nhưng trên đường bị đắm tàu. Có lẽ đây là thời điểm ông gặp Hatchan. Việc Rayleigh bị đắm tàu thì không có gì lạ. Ông cũng từng đối diện việc này khi đến kiếm Luffy ở đảo Phụ Nữ sau trận chiến thượng đỉnh. Rayleigh có thể bơi được từ vành đai tĩnh lặng đến đảo Phụ Nữ, có lẽ là thành quả của rất nhiều lần bị như vậy trước đây. Với sức mạnh cơ bắp thuần túy khủng khiếp của mình, nhiều người còn đùa rằng ngày xưa ông không chỉ bơi một mình mà còn tranh thủ cõng cả Shaki đến đảo Phụ Nữ cho vui. Làm sao mà mệt cho được khi mà cứ mọi chỗ nào là lại được Shaki massage kỹ lưỡng chỗ đó. Oh my god! Wow! Nghe thật phê cần phải không các bạn? Quay lại với hành trình của Gaban, không loại trừ điểm đến hiện tại của ông đang là Elbaf, có lẽ là để thăm Shanks và thực hiện nhiệm vụ mà Roger giao phó, gặp Luffy và giao phiến Poneglyph cuối cùng cho cậu. Vậy thì nhân vật bí ẩn mà tác giả giới thiệu gần đây có khả năng chính là Gaban. Nói vậy thì nghe có vẻ đơn giản cho Luffy quá phải không? Mình cũng thấy như vậy, nhưng với Oda, không gì là không thể. Sẽ ra sao nếu Oda thêm vào tình tiết Gaban đến Elbaf và phiến đá rơi vào tay thế lực mà Luffy phải đối đầu tiếp theo? Có thể ông bị lấy đi phiến đá bởi vũ lực hoặc một cú lửa nào đó, và ông đang chờ Luffy đến để cùng lấy lại phiến đá. Mọi chuyện đều có thể xảy ra phải không nào? Tiếp theo, chúng ta đến với bí ẩn, xoáy nước khổng lồ có thể nuốt chửng mọi thứ đến gần con tàu. Kẻ gây ra việc này là ai và có năng lực gì? Lý giải cho bí ẩn này, tín hiệu vũ trụ mách bảo mình đó là do quả trứng trên tàu Roger gây ra. Nói đến đây chắc chắn có nhiều bạn thắc mắc, quả trứng thì làm sao mà tạo ra được xoáy nước và gió lốc các kiểu phải không nào? Vậy thì sẽ ra sao nếu quả trứng này là của một sinh vật thần thoại? Tên của nó là gì? Theo mình, đó chính là sinh vật được mệnh danh thủy quái với khả năng kiểm soát nước và thời tiết. Thông lồ. Giả thuyết này nghe có vẻ phê cần, nhưng cũng không hẳn là không có căn cứ. Mình không nghĩ Oda cho chúng ta thấy quả trứng trà bá trên tàu Roger chỉ để làm màu. Hẳn, nó phải đóng một vai trò gì đó trong bộ truyện thì nó mới được thể hiện rõ ràng như vậy. Các bạn có thể thấy quả trứng có kích thước không hề nhỏ. Nó chiếm một phần khá lớn trên tàu của vua hải tặc. Chắc chắn nó là trứng của một sinh vật thần thoại nào đó, thứ mà Oda dùng để tạo thêm phần hấp dẫn trong bộ truyện của mình. Cuối cùng, về việc cả Law và Robin đều phản ứng trước thông tin úp úp mở mở của Kid và Killer. Mình cho rằng cả hai thật sự không có thông tin về nhân vật này, chỉ đơn giản là họ cảm thấy thắc mắc và tò mò trước hé lộ của Kid. Còn với Kid và Killer, mình không chắc lắm, nhưng có lẽ họ có thông tin của Gaban. Lý do vì sao thì chắc mình phải dành thời gian kết nối tín hiệu vũ trụ thêm. Khi nào có thông tin, mình sẽ làm video tiết lộ với các bạn nhé. Nhưng với những diễn biến hiện tại của bộ truyện, việc Kid và Killer đến Elbaf, nơi mà nhân vật bí ẩn, người mà được cho là Gaban, và theo mình cũng là người có vết sẹo bỏng đang hiện diện, là không phải ngẫu nhiên.
Còn một điều nữa mình cũng cần thời gian để làm rõ, đó là về vết sẹo bỏng. Cho đến hiện tại, không có nhiều thông tin hay lý do vì sao Gaban có những vết sẹo này. Theo những flashback về Gaban, rõ ràng ông không hề có vết sẹo bỏng nào. Có lẽ chúng ta phải đợi thêm những tiết lộ mới của Oda về bí ẩn này thôi. Hãy cùng chờ xem. Imu là ma cà rồng. Chào các độc giả One Piece, Saturn out, Garling in. Đây có lẽ là câu nói mô tả ngắn gọn và chuẩn xác nhất cho những diễn biến trong chapter 1125. Mình đã vô cùng sốc trước diễn biến của câu chuyện. Chẳng ai ngờ, một trong những người đứng trên vạn người, chỉ dưới một người, nhưng lại cụ đi chân lạnh toát nhanh như vậy. Mới trong trang trước, còn giữ vai trò người phát cơm hộp cho phó đô đốc Doberman, ngay trong một chapter, biến ngay thành người nhận cơm hộp. Imu đã cho Saturn thấm nhuần một trong những câu nói kinh điển: quả táo nhãn lồng không chừa một ai. Màn tra tấn của Imu dành cho Saturn quả là ảo ma Canada. Chỉ trong vòng 2 trang truyện là Imu đã biến Saturn, kẻ mà trước đó Joy Boy thời đại mới Luffy đấm mỏi cả tay nhưng vẫn không thể để lại dù chỉ là một vết chảy xước, thành Brook Fake 1-1, chỉ thiếu cái linh hồn. Quá ư là sốc các bạn nhỉ. Với sức mạnh có phần ma mị đã thể hiện, Imu đang dần cho chúng ta thấy ai mới là trùm cuối thực sự của bộ truyện đình đám này. Và từ những dữ kiện có được sau màn hành quyết Saturn, sau đây là những lý do khiến One Piece Discovery đưa ra kết luận Imu-sama có thể là kẻ sở hữu trái ác quỷ với sức mạnh của một con ma cà rồng chính hiệu. Bây giờ, mình sẽ liệt kê những mô tả về một con ma cà rồng mà mình cho là tương thích với những gì Imu đã thể hiện nhé. Đầu tiên, ma cà rồng được cho là bất tử và không già đi. Wow, mới vào mà khớp quá nhỉ. Imu được gợi ý chính là Nerona Imu, một trong những vị vua sáng lập của thế giới từ thời thế kỷ trống. Một kẻ sống lâu như vậy, không bất tử thì còn là gì. Mình không phê cần đến mức cho rằng Imu xuyên không từ thời quá khứ về hiện tại, bởi trái ác quỷ đó đã được dành cho Toki, người cũng sống tại thế kỷ trống này và đã thực hiện khả năng xuyên không của mình để đến khoảng thời gian cách hiện tại 20 năm. Cho nên, dĩ nhiên là Imu không sở hữu sức mạnh này. Về việc không già đi, nó là combo đi kèm dành cho kẻ bất tử mà ai cũng biết, nên chắc mình không đi sâu vào vấn đề này. Ok. Thứ hai, khả năng điều khiển tử thần và cái chết, cụ thể là lấy mạng người và biến nạn nhân thành bộ xương khô. Chà, lại dính quá dính phải không nào? Bonus thêm một số miêu tả về Dracula mà mình tham khảo được. Trong một số truyền thuyết và tác phẩm, Dracula có thể hút cạn sinh lực của nạn nhân đến mức họ biến thành những bộ xương khô bị rút hết năng lượng sống. Đây là một trong những sức mạnh đáng sợ nhất của Dracula. Chúng ta thấy gì từ màn phát cơm hộp cho Saturn của Imu? Rõ ràng là Saturn đã biến thành một bộ xương khô trong chớp mắt. Thậm chí là chúng ta còn không thấy dù chỉ là cái móng chân của hung thủ ở đâu cả. Chỉ thấy có màn khói đen mịt mù bao lấy Saturn và một vụ nổ khá lớn, thậm chí thổi bay các phó đô đốc đứng gần đó. Sợ quá. Rõ ràng, mô tả về Dracula với khả năng lấy mạng người khác là hoàn toàn trùng khớp với tình huống truyện. Duy chỉ có cái trường hợp không lòi dù chỉ cái móng chân của Imu là mình thấy cân cấn. Chắc phải đợi Oda hint cho vài phát nữa mới giác ngộ được. Lại hóng thôi. Thứ ba, biến nạn nhân thành ma cà rồng. Cụ thể, nếu Dracula hút hết máu của một người, nạn nhân có thể biến thành ma cà rồng, trở thành một sinh vật bất tử giống như hắn. Về tính năng này của ma cà rồng thì mình đoán là nó được áp dụng cho toàn bộ ngũ lão tinh. Như chúng ta có thể thấy, Saturn đã không thay đổi diện mạo kể từ lần xuất hiện tại biến cố thung lũng chúa đến hiện tại. Thật trùng hợp là kẻ được chọn thay vị ngũ lão này lại là Garling. Kẻ cũng xuất hiện tại thời điểm đó với Saturn, và hiện tại Garling đã già đi thấy rõ. Một con người bình thường thì không thể nào có thể không già đi được, phải không các bạn? Nhưng cũng không loại trừ khả năng việc bất tử của ngũ lão không đến từ Imu, nhưng từ sức mạnh tối thượng, trái Ope. Tại sao mình lại nghĩ như vậy? Chúng ta có thể thấy rằng ngũ lão tinh không hẳn là phải sống cùng thời với nhau. Sẽ ra sao nếu cứ 100 năm thì một ngũ lão mới được Imu cho nhập hội, giống như cách mà Imu đã làm với Garling. Và cứ mỗi lần như vậy, trái Ope được chính phủ mua lại sẽ được dùng vào mục đích bất tử cho lính mới này. Nghe cũng thuyết phục chứ nhỉ? Mời đẹp. Điều đó cũng giải thích cho việc tại sao trái Ope lại có giá cao và luôn được chính phủ tìm kiếm suốt hàng thế kỷ như vậy. Tới đây, tự nhiên mình thấy lo cho anh hổ quá các bạn. Garling đã nhập hội ngũ lão. Nếu suy luận của mình là đúng, Imu đang cần trái Ope để ban sự bất tử cho Garling. Hy vọng Oda cho diễn biến câu chuyện khác đi, cho Garling trở thành ngũ lão đời cuối. Và tất nhiên cũng chẳng cần trái Ope làm gì, vì cuối chuyện lo đi lãnh cơm hộp rồi, chứ ham hố gì mấy vai diễn bất tử này để rồi phải diễn tiếp. Thứ tư, Dracula có khả năng biến hình thành nhiều dạng khác nhau, thường là rơi hoặc thậm chí sương mù để di chuyển dễ dàng và tránh bị phát hiện. Tới đặc điểm này, mình đã thử ngồi ngâm cứu lại hình dạng bóng đen của Imu trong chapter 1085.
Chúng ta có thể thấy bóng đen quái vật được cho là của Emu có hình dạng khá tương đồng với một trong số các hybrid form của Dracula. Ở phần cánh tay của con quái vật có cái gì đó nhô ra, trông khá giống với phần cánh rơi đặc trưng của ma cà rồng. Có thể thấy nó kéo dài tới gần bàn tay. Tiếp theo nữa là phần đuôi của quái vật. Nó có hình dạng nhọn như một mũi tên, thứ đã đâm xuyên qua Vucobra và Sabo. Và bất ngờ trông cũng khá giống với hình dạng đuôi của Dracula trong hình này. Về phần biến thành thứ gì đó như sương mù hoặc có thể xem là vô hình với người khác, nó gần như giải đáp đúng chỗ mình cấn trong phần đầu của video này. Tại sao khi Saturn bay màu, chúng ta không thấy Emu đâu, chỉ thấy ánh mắt đỏ hoắc ghê rợn của hắn thông qua thể hiện của tác giả. Bonus thêm được làn khói đen mù mịt xung quanh Saturn. Lại thêm một đặc điểm tương đồng nữa các bạn nhỉ. Thứ năm, khả năng tái sinh và miễn nhiễm với các vũ khí, sát thương thông thường, trừ những vũ khí hoặc phương pháp đặc biệt như mũi tên tẫm nước thánh hoặc thánh giá. Điều đó giải thích cho việc Emu có thể miễn nhiễm với đòn tấn công bằng lửa của Sabo. Chúng ta có thể thấy lúc Sabo tung hỏa quyển, đòn đánh bay thẳng về hướng Emu, nên chắc chắn kẻ đã nuốt đòn này chính là hắn. Thể hiện qua việc cả năm ngũ lão vẫn ở yên vị trí của mình sau đòn đó thông qua thứ tự khung tranh. Chắc mấy ông lão này cũng không dành tới mức bay lên đó đỡ đòn xong bay về đứng xếp đội hình cho giống năm anh em siêu nhân lúc sắp quánh lộn phải không nào? Và cuối cùng, sợ ánh sáng mặt trời. Ánh sáng mặt trời làm suy yếu Dracula, khiến hắn không thể sử dụng hết sức mạnh của mình. Chúng ta thấy gì không? Emu lúc nào cũng trùm một chiếc áo choàng lớn. Tuy tác giả chưa thể hiện cụ thể nhân dạng của hắn, nhưng mình đoán chiếc áo choàng đó khả năng che toàn bộ cơ thể. Và thêm nữa, hắn lúc nào cũng ru rú trong lâu đài Pangea, nên có lẽ hắn chẳng phải lo chuyện phải tránh ánh sáng, vì lâu đài thường cổ kín và dư sức che phủ toàn bộ lượng ánh sáng chiếu vào. Tới đây chắc nhiều bạn sẽ nói, Emu sợ ánh sáng. Vậy tại sao ngũ lão cũng giống Emu nhưng lại chẳng sợ? Đúng vậy, có lẽ ngũ lão không phải là những con ma cà rồng giống như Emu, và dường như giả thuyết sự bất tử của họ đang nghiêng về trái Ope nhiều hơn. Nhưng không gì là không thể với Oda. Hãy cùng chờ xem. Qua tất cả những sự trùng khớp đáng kinh ngạc với định nghĩa của một con ma cà rồng trên, mình tin giả thuyết của mình là hoàn toàn có thể xảy ra. Nhưng cũng đừng ngạc nhiên nếu giả thuyết này hoàn toàn trật lất. Ai cũng biết, ngoài tài viết truyện bá đạo của mình, Oda còn một tài lẻ khác. Hy vọng là dù thế nào thì giả thuyết này cũng đúng được một vài phần. Mong Oda quay xe ít lại để anh em chúng ta bớt phải dùng thuốc chóng mặt mà tiếp tục đọc truyện. Đúng lúc bọn ta định ra khơi. Đó là câu mà Tứ Hoàng Shanks đã nói khi chuẩn bị cho màn lụm Kit ve chai. Và rồi mọi thứ sau đó đã trở thành bi kịch dành cho thanh niên thích va chạm này. Sau biến cố với siêu tân tinh Kit, ta thấy Shanks cũng tặng cho Bartolomeo một cái kết tương tự. Để rồi cho đến thời điểm hiện tại, số phận hai thanh niên có cùng tính cách này vẫn còn bỏ ngỏ. Và liệu ai sẽ là nhân vật tiếp theo được Shanks thăm hỏi? Có khả năng nào đó là Teach? Cơ hội nào để Shanks đánh bại tên phản diện này, hay anh sẽ phải chấp nhận bại trận để từ đó góp một phần không nhỏ vào công cuộc làm tăng số lượng anti-fans của Teach? Đó là thắc mắc mà mình và có lẽ cũng là thắc mắc của không ít các fans của Shanks vào thời điểm hiện tại. Bây giờ, hãy cùng đến với phần intro của One Piece Discovery và sau đó cùng mình đi tìm lời giải đáp cho những câu hỏi trên nhé. Đừng quên luôn nên nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go! Như các bạn đã biết, Shanks và Teach Rangsun vốn đã là đối thủ từ nhỏ của nhau. Tuy tại thời điểm đó, Buggy mới chính là kẻ nhận ra sự nguy hiểm của Rodan, nhưng sau này, chính Shanks cũng dần cảm nhận được sức mạnh và độ chơi dơ của tên này. Để rồi anh đã chạm mặt hắn vào một thời điểm nào đó chưa rõ trong quá khứ và được Teach ưu ái tặng cho vết sẹo 3 vạch làm signature trên mắt trái của mình. Về sau chẳng hiểu kiểu gì, anh lại chọn luôn nó để đưa lên làm biểu tượng cho chính lá cờ hải tặc của mình. Sau màn đụng độ đó, ngoài màn show up bất ngờ tại Marineford, Shanks không thực sự có cơ hội chạm mặt Teach. Bởi dù đã luôn ngấm ngầm theo dõi hắn, nhưng do lệch tần số, Shanks và băng của anh ta thường dự đoán trận nước đi của Teach. Cụ thể là khi cập bến Wano, Shanks nêu quan điểm rằng với độ chơi dơ không đối thủ của Teach, hắn sẽ núp lùm chờ thời cơ cho đến khi trận chiến tại Wano kết thúc. Khi các siêu tân tinh đã cạn kiệt sức lực, hắn sẽ nhẹ nhàng đưa nàng đi. Ý mình là nhẹ nhàng hạ đo ván tất cả và lấy đi những thứ hắn cần, cụ thể là các tấm poneglyph mà các siêu tân tinh này có được. Nhưng cuối cùng thì sao? Kẻ đến hốt cùi chót lại là tên bò điên cuồng tín. Giận cá chém thớt, Shanks đã phun haki bá vương dằn mặt tên này, rồi lặng lẽ rời Wano với một câu nói khiến cả Ben Beckman cũng tự hỏi: cha nội này hút cần lúc nào vậy? Tuyên bố của Shanks:
đến lúc đi lấy nó rồi. One Piece. Nghe câu nói này thật sự khiến mình cũng có chút thắc mắc. Tại sao từ trước đến nay Shanks không có vẻ gì là quan tâm đến One Piece? Tự dưng hôm nay anh lại nổi hứng đòi đoạt được nó. Chẳng lẽ sau khi thấy đám trẻ ngày càng lớn mạnh khiến anh cũng được truyền động lực để vực dậy hoài bão đã bị chôn vùi của mình? Để giải đáp cho câu hỏi này, hãy cùng nhìn về quá khứ của Shanks và tìm xem có chút manh mối nào không nhé. Đầu tiên, hãy làm rõ câu hỏi, Shanks có thực sự muốn lấy One Piece hay không? Shanks được biết là đã lớn lên trên tàu của Roger từ nhỏ. Vẫn chưa rõ câu chuyện thế nào, nhưng em bé Shanks khoảng 1 tuổi đã được nhóm của Roger tìm thấy trong chiếc dương mà họ lấy từ God Valley. Từ dữ kiện này, cộng với những tiết lộ về trận chiến tại God Valley trong chapter 1095, nhiều độc giả cho rằng Shanks chính là con trai của Garling, kẻ được biết đến là một trong số các thánh kỵ sĩ tại thời điểm này. Rồi sau đó leo lên vị trí thủ lĩnh và trở thành một trong số ngũ lão tinh ở thời điểm hiện tại. Về những lý do còn lại giải thích tại sao Shanks có thể là con của Garling, vì đã có rất nhiều phân tích thuyết phục từ các kênh khác nên mình sẽ không đi sâu vào chủ đề này. Và do cũng hoàn toàn đồng ý với những phân tích từ họ, nên hãy xem như điều đó đã là sự thực nhé. Ok. Quay lại với câu hỏi ban đầu. Đáp án của mình là có, vậy điều đó được thể hiện vào lúc nào? Đó là vào chapter 967. Shanks sẵn sàng bỏ qua cơ hội đến hòn đảo cuối cùng với các thành viên khác trong băng Roger để ở lại chăm sóc cậu bạn Buggy đang bị sốt cao. Nhưng anh không quên thể hiện quyết tâm của mình với câu nói, một ngày nào đó, chúng ta sẽ cùng nhau quay lại đây với chính con tàu của mình. Từ tấm chân tình đó, cộng với việc luôn được Roger ưu ái vì tiềm năng của mình, ngay cả Buggy cũng xem Shanks là người kế vị xứng đáng cho vị trí vua hải tặc trong tương lai của Roger và đã quyết chí đi theo phò trợ anh. Thế nhưng cuối cùng, Buggy và Shanks đã đường ai nấy đi. Vì tại thời điểm Roger bị hành quyết, Shanks lại như trở thành một con người khác, khi tỏ ra nao núng và quyết định tạm dừng ước mơ đến Laugh-Tage một thời gian. Từ dữ kiện này, câu hỏi đặt ra là điều gì khiến Shanks thay đổi quan điểm của mình? Với mình, câu hỏi này có thể xem là nguyên nhân dẫn chúng ta đến với câu hỏi thứ hai sau đây. Hãy cùng nghe ý kiến của mình nhé. Câu hỏi thứ hai, tại sao Shanks lại chọn thời điểm Luffy thức tỉnh trái Nika để bắt đầu cuộc chơi? Trước khi trả lời câu hỏi này, hãy cùng trả lời câu hỏi mà mình xem là nguyên nhân bên trên nhé. Shanks thay đổi từ khi nào? Câu trả lời là kể từ khi nghe lời chia tay của Roger tại chapter 968. Các bạn có nhớ thời điểm Roger chia tay băng của mình? Tại thời điểm này, như chúng ta đã thấy, Shanks đã khóc rất nhiều. Có lẽ là sau khi nghe Roger thông báo và nói điều gì đó với anh. Vậy điều đó là gì? Theo mình, Roger đã tiết lộ cho Shanks thân phận thực sự của anh, cũng như kể lại toàn bộ quá trình nhặt được anh tại God Valley. Nhưng nhiều đó có đủ để khiến anh khóc như vậy? Câu trả lời là không. Theo mình, có 3 điều khiến Shanks khóc sau đây. Điều thứ nhất, anh sắp phải chia tay người đã nuôi nấng anh từ nhỏ và anh xem như cha ruột mình. Thông qua những khung tranh mà tác giả vẽ về băng Roger, chúng ta có thể thấy Shanks rất được Roger yêu quý và hết mực chiều chuộng. Anh thậm chí còn được ăn kẹo chocolate ngay sau một trận chiến và đội chiếc mũ mà Roger thường hay đội vào thời điểm này. Từ những tình cảm có thể thấy được mà Roger dành cho anh, cũng không khó hiểu khi Shanks cũng dành cho Roger một tình cảm đặc biệt và xem ông như người cha thứ hai của mình. Điều thứ hai, điều đã nói ở trên, anh khóc cho số phận và dòng máu đang chảy trong người mình. Vì biết mình là Thiên Long Nhân, những kẻ mà trước giờ luôn được xem là tàn bạo. Nói đến lý do này, mình chợt liên tưởng đến Ace, người mà cũng có hoàn cảnh tương tự Shanks. Tại sao mình lại cho là tương tự? Ai cũng biết Ace là con trai Roger, nhưng từ khi sinh ra, Ace không có cơ hội để gặp cha mình. Tệ hơn thế nữa, anh còn bị người đời khinh rẻ vì có dòng máu của Roger chảy trong người. Còn Shanks thì sao? Có lẽ Shanks cũng chưa từng gặp được cha ruột thực sự của mình. Nhưng với thân phận là Thiên Long Nhân, dù băng Roger không có chút nào là phân biệt đối xử với anh. Thậm chí theo lời Buggy, anh là người được Roger cưng chiều và ưu ái nhất. Nhưng thông qua sự khinh bỉ trong con mắt của người đời dành cho Thiên Long Nhân, Shanks ít nhiều cũng cảm thấy chút tủi hổ khi biết mình cũng mang dòng máu đáng bị nguyền rủa như vậy. Cũng giống như Ace đã luôn đau đáu trong mình một câu hỏi, liệu anh có đáng được sinh ra trên cõi đời này? Ace đã có cho mình câu trả lời, nhưng cái giá mà anh phải trả là quá đắt. Vậy còn Shanks thì sao? Liệu anh có đau đáu một câu hỏi tương tự rằng anh xứng đáng sống và được người khác coi trọng trên cõi đời này? Dù cho anh có là con của lũ Thiên Long Nhân bẩn thỉu đi chăng nữa, nếu quả thực anh nghĩ như vậy, hãy cùng chờ xem tác giả sẽ cho chúng ta thấy khía cạnh có phần nội tâm mà ít người nghĩ tới này của Shanks sẽ như thế nào nhé. Điều thứ ba, Shanks biết mình không phải người được chọn sau khi nghe Roger tiết lộ một phần sự thật của lịch sử. Một người có hoài bão như vậy bỗng dưng nghe những lời dường như có thể dập tắt hoài bão của mình từ chính người mà anh yêu quý nhất, làm sao có thể không khóc được, phải không nào? Có lẽ ngoài việc tiết lộ thân phận thực sự của anh,
Roger còn giao cho Shanks một nhiệm vụ mà từ đó khiến anh phải tạm gác lại hoài bão của mình để thực hiện tâm nguyện của Roger. Đó là tìm ra Nika và giúp đỡ nhân vật này. Shanks có giận Roger không? Theo mình, chắc chắn là không. Nếu anh thật sự giận Roger, Shanks hoàn toàn có thể không giúp đỡ Nika Luffy và đã tham gia cuộc đua đến Laugh-Tage từ sau buổi hành quyết Roger rồi. Nhưng nếu nói Shanks hoàn toàn từ bỏ ý chí của mình thì chắc chắn câu trả lời cũng là không. Đó là lý do tại sao anh tuyên bố đi đoạt lấy One Piece tại chapter 1054. Có lẽ tại thời điểm này, Shanks như được gỡ bỏ gánh nặng khỏi bản thân mình khi đã thực sự hoàn thành tâm nguyện của Roger. Như một ngọn than hồng còn sót lại, đang cháy âm ỉ trong lò, giờ đây anh như được tiếp thêm củi để đốt cháy lại ngọn lửa ý chí của mình. Điều đó giải thích cho nụ cười của Shanks lúc Shanks cầm tờ truy nã của Luffy trong hình dạng Nika, trông có phần nhẹ nhàng như vừa trút bỏ được một gánh nặng trên vai mình như vậy. Câu hỏi cuối cùng, Shanks có đối đầu Roden không và số phận của anh sẽ ra sao khi đụng phải thanh niên chơi dơ này? Với câu hỏi này, theo quan điểm của mình, cả hai sẽ chạm mặt nhau trong tương lai. Tuy nhiên, vào lúc nào thì mình chưa thể đưa ra đáp án được. Nhưng với những ân oán trong quá khứ và với việc Shanks cũng đã bắt đầu thực hiện hoài bão của mình như đã phân tích bên trên, thời khắc hai đối thủ duyên nợ này chạm mặt nhau là không thể tránh khỏi. Một trong những ẩn ý của tác giả về cuộc chạm trán này cũng như kết cục dành cho Shanks, theo mình, chính là điểm tương đồng giữa Shanks và Ace. Điều đó có nghĩa là Shanks cũng sẽ hy sinh tương tự như Ace. Thật không may mình nghĩ như vậy các bạn ạ. Chỉ có điều, với Ace thì Teach là kẻ gián tiếp gây ra cái chết của anh. Nhưng với Shanks thì có lẽ hắn sẽ chính là thủ phạm dẫn đến màn chia tay mà không một fan nào mong muốn này. Nghe thật sự buồn cho các fans của Shanks các bạn nhỉ. Nhưng quả thực, mình thấy điều đó có khả năng xảy ra rất cao. Dù trong những chapter gần đây, Shanks được thể hiện là rất mạnh. Thậm chí, Dory và Brogy còn dùng sức mạnh Haki của anh để làm thước đo so sánh với sức mạnh Haki của Joy Boy, người tác giả ngầm xác nhận là mạnh nhất nhì bộ truyện. Với sức mạnh thuần túy và trội về Haki của mình, không dễ để Shanks có thể bại trận dưới tay Teach. Kẻ mà cho đến hiện tại chưa được tác giả thể hiện là có quá nhiều năng khiếu về Haki và toàn chơi hệ nạp đồ này. Nhưng theo quan điểm của mình, sẽ là một cảm giác phê chữ E kéo dài hơn nhiều cho khoảnh khắc Luffy đánh bại Roden và trả thù cho Ace. Ai cũng biết, nếu không có Teach, Ace sẽ chẳng phải dừng cuộc hành trình của mình. Dù biết hắn không phải là kẻ trực tiếp sát hại Ace, nhưng không hiểu sao, mình vẫn cực kỳ cay thanh niên này. Và kể từ lần Luffy chạm trán Teach ở Impel Down, mình vẫn luôn mong ngóng ngày được thấy cảnh hắn phải khiếp sợ trước sức mạnh của Luffy sau khi bại trận dưới tay cậu. Có lẽ vì những hành động có phần bẩn thỉu của tên này mà mình lại ghét hắn như vậy. Nhưng quả thực, để đánh bại Teach là điều không hề dễ dàng, bởi sức mạnh có phần thập cẩm, nhưng mạnh bá đạo của tên này là không thể xem thường. Ngoài ra, với việc ông nội của Luffy là Garp, sau màn quẩy tung nóc nhà tại Hachinosu, đã bị Roden cùng đồng bọn bắt giữ. Và hiện tại, dù bị thương nặng nhưng vẫn sống nhăn răng. Nếu Luffy biết được chuyện này, khả năng một trận chiến giải cứu diễn ra là điều không thể tránh khỏi. Và còn một điều nữa, như các bạn thấy, nếu Shanks xuất hiện trên trang bìa One Piece, thường thì Roden cũng sẽ có mặt. Trùng hợp hơn, một trong số các trang bìa ấy cũng có mặt Ace, người theo mình là có quá khứ cũng như số phận hoàn toàn tương đồng anh. Và có lẽ không phải ngẫu nhiên mà tại trận chiến thượng đỉnh, Oda đã dùng những không tranh đối xứng như ngầm bắt cặp cho các màn đối đầu trong tương lai giữa các thành viên của cả hai băng tại cái ngày mà trận chiến này thực sự xảy ra. Tuy nhiên, với những màn quay xe khét lẹt thường thấy từ tác giả Oda, việc đang yên đang lành lại biến Shanks trở thành vật tế thần trên chặng đường của Luffy. Hoặc tệ hơn là dùng anh như một trong những kẻ phản diện khó nhằn nhất mà Luffy phải đối mặt, là điều mà chúng ta không thể đoán chính xác được. Có lẽ điều hiện tại mà chúng ta có thể chắc chắn nhất đó là màn trình diễn của Shanks đang đến gần hơn bao giờ hết. Hy vọng sẽ có một cái kết đẹp cho nhân vật cool ngầu và được nhiều người yêu mến này. Monkey D. Dragon là kẻ thù trực tiếp của chính phủ thế giới, là mối đe dọa lớn nhất đối với họ và được coi là người đàn ông nguy hiểm nhất thế giới. Điều đó được thể hiện ngày càng rõ nét trong những diễn biến gần đây của bộ truyện, khi quân cách mạng đã chủ động tấn công vào thánh địa của chính phủ, khiến chúng hoàn toàn bị cô lập. Ai cũng biết rằng quân cách mạng đã thực hiện kế hoạch này. Trước khi tấn công vùng đất Thánh Marijoa, họ đã phá hủy các kho lương thực của Thiên Long Nhân. Bằng các toán quân đã bố trí sẵn, tất cả các tuyến đường vận chuyển đến vùng đất Thánh Marijoa đã bị chặn bởi các chỉ huy của quân cách mạng. Kết quả của việc này là các Thiên Long Nhân ở Marijoa sẽ thực sự phải đối mặt với nạn đói. Điều này cũng đồng nghĩa với việc Dragon thực sự muốn dụ các chỉ huy của Thiên Long Nhân ra khỏi vùng đất Thánh Marijoa. Hành động đó rõ ràng là cần thiết vì ông thực sự muốn phá hủy trật tự hiện tại của Thiên Long Nhân và khiêu chiến với họ. Với những hành động chống đối như vậy, việc Dragon căm ghét chính phủ là quá rõ ràng. Nhưng lý do ông ghét bọn chúng chưa từng được giải thích hay đề cập cụ thể trong manga. Một số người tin rằng Dragon ghét chính phủ
vì những điều tàn ác mà họ và Thiên Long Nhân đã và đang thực hiện trên khắp thế giới. Nếu đó thực sự là lý do duy nhất, vậy còn bọn hải tặc thì sao? Đây là câu hỏi khá thú vị phải không nào? Hãy cùng One Piece Discovery đi tìm lời giải đáp cho câu hỏi trên. Bên cạnh những băng hải tặc tốt bụng của thế giới One Piece, như băng Roger, dâu trắng, tóc đỏ và hiện tại là băng mũ rơm, vẫn tồn tại vô số những băng hải tặc khét tiếng là tàn bạo. Những kẻ này vốn đã xấu xa tận cốt lõi và cũng gây ra vô số những việc kinh khủng trong thế giới của One Piece. Arlong gây náo loạn ở Biển Đông, Crocodile xém chút nữa hủy diệt Alabasta, Roden tàn phá đảo Drum và Doflamingo, một trong những kẻ đứng top ở khoản mưu mô và tàn bạo, đã biến Dressrosa thành một vương quốc với vẻ ngoài hưng thịnh và hạnh phúc, nhưng sâu thẳm bên trong lại là địa ngục và tuyệt vọng với những con người chống đối hắn. Hay Wano, vốn yên bình và hạnh phúc, lại trở nên hoang sơ và tàn lụi. Thậm chí, đến một bữa ăn nhỏ với nắm cơm trắng cũng là một thứ gì đó vô cùng xa xỉ đối với những con người ở đây. Thông qua những tội ác tiêu biểu mà mình vừa nêu trên, nếu những hành động xấu xa từ chính phủ là lý do thật sự khiến Dragon căm ghét họ, tại sao ông không ghét luôn bọn hải tặc, vì chúng cũng làm những điều đáng khinh tương tự? Phải chăng lý do khiến Dragon căm ghét chính phủ thế giới và Thiên Long Nhân có nguồn gốc sâu xa hơn? Mình có tham khảo một giả thuyết khá hay, có thể là chìa khóa giải thích cho câu hỏi trên, đó là bí ẩn về hình xăm của Dragon. Đến đây, mình có một câu hỏi cho các bạn. Tại sao Dragon quyết định xăm hình trên mặt vào một thời điểm nào đó chưa được làm rõ trong cuộc hành trình của ông? Bạn có nghĩ đó là vì ông muốn trông ngầu không? Dựa vào những lần nhân vật này xuất hiện, chúng ta có thể thấy được ông có phần nghiêm túc và lạnh lùng. Điều này có lẽ không phải lý do. Hình xăm có thể mang một ý nghĩa thực sự nào đó. Trong Chapter 0, chapter mở đầu của bộ truyện huyền thoại mà chúng ta đang theo dõi, Oda đã cho chúng ta thấy Dragon không phải lúc nào cũng có hình xăm trên mặt. Những khoảnh khắc chúng ta thấy Dragon không có hình xăm là trước khi ông bắt đầu phong trào cách mạng. Tại sao? Vì đây là một gợi ý khác từ Oda rằng hình xăm rất quan trọng đối với Dragon. Nó rõ ràng ngụ ý rằng hình xăm của Dragon có liên quan đến cuộc chiến của ông chống lại chính phủ thế giới và giới quý tộc. Chúng ta hãy thử đi tìm những manh mối và đoán xem hình xăm đó có ý nghĩa gì nhé. Hình xăm của Dragon không phải là một tác phẩm nghệ thuật ngẫu nhiên, mà thực sự là một hình xăm của tộc Shandia. Ngoài Dragon, chỉ có hai nhân vật chính khác có hình xăm tương tự trong thế giới One Piece, đó là Calgara và Viper. Hãy nhớ rằng hình xăm của Viper và Calgara có sự khác biệt, mặc dù họ đều đến từ cùng một bộ tộc. Mình nghĩ rằng hình xăm của Dragon liên quan đến tổ tiên của ông, và giả thuyết mình nghĩ đến đó là Dragon có nguồn gốc từ tộc Shandia. Với giả thuyết này, có nhiều khả năng Dragon đã biết những gì đã xảy ra trong thế kỷ trống, và ông cũng có thể đã biết nguồn gốc của gia tộc đi vào một thời điểm nào đó. Ông đã học được một phần câu chuyện bị ghê tởm bởi những gì mà 20 vương quốc có thể đã làm với tổ tiên của ông, và quyết định đánh dấu vĩnh viễn khuôn mặt mình trước khi chọn cách chiến đấu và trả thù cho dân tộc của mình. Đây không phải là một giả thuyết phổ biến, nhưng nhiều người nghĩ rằng gia tộc đi và những người có cánh có một mối liên hệ nào đó. Điều này chủ yếu dựa trên bìa của tập 27. Chúng ta thấy Luffy với một cặp cánh của tộc Shandia nháy mắt với người đọc. Bản thân gợi ý này có vẻ không quá rõ ràng, nhưng mình thấy còn có những gợi ý khác trong manga rằng gia tộc đi và người có cánh có liên quan đến nhau. Điều này không thường được nhắc đến, nhưng Oda cũng từng vẽ Luffy như một người thuộc tộc Shandia hoặc sử dụng những công cụ của Shandia trong các bức tranh màu khá nhiều lần, trong khi các thành viên khác của băng lại được vẽ bình thường. Điểm cuối cùng này rất quan trọng, vì Luffy đã từng được vẽ như một samurai, một hiệp sĩ hoặc nhiều hình tượng khác trong các bức tranh màu. Nhưng trong những bức tranh đó, các thành viên khác của băng mũ rơm thường được vẽ theo cách tương tự như cậu. Tuy nhiên, trong các bức tranh màu của các chương 175, 431 và 352, chỉ có Luffy được vẽ như một người Shandia hay như một thổ dân. Chúng ta biết chắc rằng Oda thích sử dụng các bức tranh màu để ẩn giấu những chi tiết nhỏ, và dù điều này có thể chẳng mang ý nghĩa gì, mình vẫn nghĩ đó là một điểm đáng cân nhắc. Ngoài những gợi ý từ hình ảnh mà tác giả đã thể hiện, chúng ta cũng không thể bỏ qua nét tính cách có phần tương đồng, đó là sự kiên định và dũng cảm của những con người này. Thông qua phần thể hiện đầy ấn tượng của Viper tại Arc Đảo Trên Trời, ai cũng thấy anh là một chiến binh bất khuất và mạnh mẽ, sẵn sàng chiến đấu đến bỏ mạng để bảo vệ mảnh đất quê hương của mình trước những kẻ xâm lăng. Và Luffy của chúng ta cũng vậy. Nét tính cách đó được thể hiện rõ ở con người cậu trong phân cảnh Zoro nói về Luffy. Cụ thể, khi Usopp cố gắng khuyên ngăn mọi người hãy từ bỏ ý định chống lại Enel và nhanh chóng rời khỏi hòn đảo khi còn cơ hội, Zoro đã nói điều đó là không thể. Anh không quên nhắc với Usopp và mọi người rằng thuyền trưởng của họ tuy đầu đất và có phần vụng về, nhưng một khi Luffy đã hứa làm điều gì thì chắc chắn không ai có thể ngăn cản hay khiến cậu từ bỏ ý định được. Và hiện tại, cả băng đã nghe Luffy hứa với Mont Blanc Cricket rằng sẽ rung chuông vàng cho ông nghe khi cậu thực sự tìm được nó.
Sau những gì đã trải qua cùng Luffy trong cuộc hành trình, Zoro đủ nhận thức rằng việc ngăn Luffy là hoàn toàn bất khả thi. Một tinh thần bất khuất và kiên định, quá là tương đồng phải không nào? Nếu Dragon được tiết lộ là người của tộc Shandia, tác động mà nó mang đến cho bộ truyện sẽ là vô cùng lớn. Bởi vì nó cho thấy còn nhiều điều về Dragon và Skypiea, hòn đảo trên bầu trời, vẫn chưa được hé lộ. Khi Luffy đến Skypiea, hòn đảo này đã đầy bí ẩn với sự đa dạng của các bộ tộc nơi đây, cùng sự tồn tại của một thành phố đầy nét cổ xưa và ẩn giấu nhiều biến cố lịch sử. Nếu Dragon, và theo đó là Luffy, có nguồn gốc từ nơi này, điều này có thể ngụ ý rằng những người cổ xưa trong quá khứ, gia tộc D, những người đã chiến đấu chống lại chính phủ thế giới, có thể là tộc Shandia hoặc có liên hệ với họ. Vì tộc Shandia thờ thần mặt trời Nika, một vị thần tượng trưng cho chiến binh giải phóng, người cứu mọi người bằng nụ cười. Sẽ không bất ngờ nếu những con người này cũng có mối liên hệ mật thiết với Nika. Vị thần đã trở lại sau hàng trăm năm lịch sử. Bằng mũ rơm đã đến Elbaf. Điều này có nghĩa là nhân vật nhút nhát mà ai cũng yêu quý sắp bước vào thời hoàng kim của mình. Tại sao mình cho rằng Usopp thực sự có tiềm năng trong arc này? Theo mình bởi có khá nhiều bằng chứng cho thấy ngài có thể ăn trái ác quỷ, thức tỉnh Haki Bá Vương và thậm chí là dẫn đầu một đội quân khổng lồ lao vào chiến trận. Vậy những dẫn chứng ở đâu? Trước khi đi chi tiết vào những dẫn chứng của mình, hãy nhìn cái khung tranh này trước đã. Trong chương 1123, rõ ràng là Usopp đang quẩy cùng với mấy người khổng lồ khi họ trên đường đến Elbaf. Trông quen nhỉ? Đúng vậy, giữa Usopp và những con người to bự này luôn có một mối liên kết nào đó mà chúng ta có thể thấy được. Nếu là fan One Piece, chắc bạn cũng biết rằng Usopp thực ra có trái tim của một chiến binh khổng lồ, chỉ là hơi nhút nhát chút thôi. Và không lần nào là Usopp không kết nối được với những người khổng lồ, từ hai thuyền trưởng Dory và Brogy ở Little Garden cho tới khi anh ấy kết bạn với những người khổng lồ bị bắt làm nô lệ, rồi biến họ thành những đệ ruột của mình. Và tất nhiên, làm sao quên được khoảnh khắc Hajrudin long trọng nâng ngải trên tay như đấng cứu thế ở Dressrosa chứ? Nhắc tới Hajrudin, người mà gần đây đang được cho là có một mối quan hệ huyết thống với Loki. Một nhân vật tầm cỡ như vậy mà đối với Usopp cũng chỉ là bậc tôi, tớ không hơn không kém. Nhiều đó thôi cũng thấy ngài uy tín rồi phải không nào? Giới thiệu sương sương một chút về độ ngầu của God vậy đủ rồi. Bây giờ hãy cùng đến với những dẫn chứng của One Piece Discovery để chứng minh cho luận điểm thời của God đang tới nhé. Với những fan được ánh sáng của God Usopp chiếu rọi, thì có lẽ ai cũng giác ngộ rằng một trong những giấc mơ lớn nhất của cậu là đến thăm hòn đảo Elbaf. Vì vậy, đây phải là arc lớn của Usopp và cá nhân mình sẽ không ngạc nhiên chút nào nếu Usopp có một bước tiến lớn nữa ở đây để đạt được mục tiêu thực sự của mình là trở thành một chiến binh dũng cảm của biển cả. Điều này tất nhiên sẽ đòi hỏi một sự biến đổi lớn về sức mạnh theo nhiều cách. Bởi vì Oda thực sự đã sắp xếp hoàn hảo một loạt các sự tăng cường sức mạnh tuyệt vời, có thể đưa Usopp từ một trong những chiến binh yếu nhất trong băng trở thành một trong những người mạnh nhất. Như đã nói ở phần mở đầu, dù chênh lệch về kích thước, nhưng giữa Usopp và người khổng lồ quả thực là có một mối liên kết nào đó mà ta không hiểu được. Và để nâng tầm hơn nữa tình bạn giữa họ, hay để họ có thể dễ dàng ngồi tâm sự những câu chuyện của nhau, có lẽ nào người khổng lồ sẽ tặng cho cậu một trái ác quỷ giải quyết sự chênh lệch kích thước này. Mình đang nói đến trái Hito no Mi model người khổng lồ. Đúng vậy, sẽ thế nào nếu Usopp có thể biến thành một người khổng lồ thực thụ? Đây sẽ là một khoảnh khắc điên rồ các bạn nhỉ. Mặc dù vậy, nhưng mình thực sự muốn thấy điều đó xảy ra. Cũng có một lưu ý ở đây. Cho tới hiện tại, có thể thấy không có nhiều người khổng lồ sở hữu trái ác quỷ. Thực tế, chúng ta chỉ mới thấy 2 người trong toàn bộ câu chuyện là Phó Đô đốc Jaguar, D. Saul và Sandran Wolf của băng Roden. Và với việc trái ác quỷ huyền thoại được tiết lộ là được bảo vệ và truyền lại từ đời này sang đời khác ở Elbaf. Có thể nói việc những con người ở đây bảo vệ những trái ác quỷ khác là hoàn toàn có thể xảy ra. Tiếp theo, khi đã trở thành một chiến binh khổng lồ, chắc không nhiều bạn mong muốn thấy cảnh người khổng lồ bị một người tí hon dí chạy mất dép phải không nào? Vâng, theo mình, Usopp cần được tăng cường không những kích thước mà còn cả về thể chất và tinh thần. Cụ thể là với Haki, vì Elbaf thực sự đang định hình để trở thành một arc lớn về Haki một lần nữa, giống như Wano. Hãy điểm qua tất cả những khoảnh khắc Haki điên rồ mà chúng ta vừa được chứng kiến gần đây. Đầu tiên, chúng ta bị sốc bởi vụ nổ Haki cổ đại của Joy Boy. Màn đi bút sức mạnh Haki này của Joy Boy chắc chắn đã nâng cao sự hứng thú về Haki cho toàn bộ độc giả. Không chỉ vậy, chúng ta còn có một nhân vật với những màn phun Haki ấn tượng trong những chapter trước và có thể là đang chờ đợi ở Elbaf. Người mình đang nói đến ở đây chính là Shanks. Và đó chưa phải là tất cả những gì chúng ta đã thấy, bởi theo mình có lẽ chúng ta đã thực sự đánh giá sai sức mạnh của những người khổng lồ. Những chapter gần đây cho thấy họ mạnh mẽ hơn rất nhiều so với chúng ta từng dự đoán. Có lẽ không phải ngẫu nhiên, người khổng lồ được biết đến là những chiến binh mạnh nhất thế giới. Một phần nguyên do của việc họ bị đánh giá thấp là bởi ở Arc Little Garden, thuyền trưởng khổng lồ Dory và Brogy đã bị Mr. 3 hạ gục khá dễ dàng, khiến chúng ta không thể đoán được chính xác sức mạnh thực sự của họ.
Nhưng giờ thì chúng ta biết rằng họ thực sự có sức mạnh Haki không hề tầm thường khi có thể chặn đòn tấn công của các ngũ lão tinh, cụ thể là đòn tấn công của Mercury. Điều này thực sự ấn tượng. Ngoài ra còn màn vung song kiếm, hay còn gọi là đòn Hakoku, đã phá hủy tàu của cả băng Kid nữa. Chưa kể, chúng ta còn được thấy một màn trình diễn rõ ràng của Haki quan sát khi Dory và Brody tuyên bố rằng họ không còn cảm nhận được sự hiện diện của kẻ thù nữa. Điều này có nghĩa họ có khả năng nhận thức được sự hiện diện của hải quân và chính phủ thế giới thông qua Haki quan sát của mình. Và đặc biệt nhất là hai vị thuyền trưởng khổng lồ này dường như quá quen thuộc với Haki Bá Vương đến mức họ dễ dàng phân loại Haki Bá Vương của Joy Boy mạnh hơn nhiều so với của Shanks. Điều này không có nghĩa là họ sở hữu Haki Bá Vương, nhưng ít nhất họ cũng rất quen thuộc với nó. Bây giờ, hãy quay trở lại với Usopp, bởi vì có một vài gợi ý quan trọng về Usopp và Haki Bá Vương mà chúng ta phải nói đến khi họ đã cập bến Elbaf. Chúng ta đều biết rằng những lời nói dối của Usopp rất thường, nếu không muốn nói là luôn luôn, trở thành sự thật. Liệt kê qua một chút về những sự kiện đã trở thành sự thật sau những màn chém gió kinh điển của Usopp nhé. Đầu tiên là cuộc tấn công của hải tặc. Ban đầu, Usopp thường kể với mọi người rằng làng của cậu đang bị hải tặc tấn công, và quả thực là không lâu sau, băng hải tặc của Kuro đã thực sự tấn công làng. Thứ hai là sự kiện con cá vàng khổng lồ. Trong chapter 28, Usopp đã kể cho Kaya nghe về các cuộc phiêu lưu của mình, bao gồm câu chuyện về việc phát hiện một con cá vàng khổng lồ. Usopp đã từng nghĩ rằng nó là một hòn đảo và thậm chí đã neo thuyền tại đó. Và thật bất ngờ, vào chapter 128, Usopp cùng băng mũ rơm thực sự gặp một con cá vàng khổng lồ. Thứ ba là đất nước của những người tí hon thực sự tồn tại. Trong chapter 24, Usopp từng khoe đã ghé thăm vương quốc của người tí hon. Đến chapter 711, anh thực sự bị bắt bởi tộc người lùn và thậm chí được họ tôn vinh là thánh nhờ khả năng chém gió thành báo của mình. Thứ tư là có chuột chũi khổng lồ. Cũng trong chapter 24, Usopp từng nói rằng anh nghe nói về một con chuột chũi khổng lồ và mong muốn được thấy nó. Đến chapter 184, không chỉ gặp được mà Usopp còn phải đối đầu với chuột chũi béo ú là Miss Merry Christmas, thành viên của tổ chức Baroque Works. Thứ năm là quái vật Cerberus, hay còn gọi là sói ba đầu. Trong chapter 40, khi Luffy chơi đùa cùng lũ trẻ, một con chó được Usopp gọi tên là Cerberus vì có ba đầu. Sau đó, tại chapter 440, một con Cerberus giả mạo thực sự xuất hiện tại Thriller Bark. Thứ sáu là rồng thực sự tồn tại. Trong chapter 40, Usopp đã nhầm lẫn gọi một sinh vật giống thằn lằn là rồng. Cho đến chapter 655, Usopp thực sự đã gặp một con rồng tại Punk Hazard. Thứ bảy là tồn tại một kiếm sĩ nữ xinh đẹp và ngọt thịt. Trong chương 353 ở Thriller Bark, Usopp đã dùng một câu thần chú là nữ kiếm sĩ xinh đẹp mang theo nhiều thịt đang tới đây để đánh thức Luffy, Sanji và Zoro. Về sau, tại Dressrosa, Rebecca xuất hiện và cô hoàn toàn phù hợp với mô tả trong câu thần chú của Usopp. Và lời nói dối cuối cùng cũng là một trong những lời nói dối nổi tiếng nhất của Usopp là cậu sẽ dẫn đầu một đội quân gồm 8.000 người. Và dù điều đó chưa xảy ra, nhưng còn thời điểm và nơi nào tốt hơn để Usopp dẫn dắt một đội quân khổng lồ hơn chính hòn đảo mà cậu đã chờ đợi từ rất lâu. Nhưng nếu Usopp sẽ dẫn dắt một đội quân khổng lồ từ Elbaf, thì chúng ta phải thừa nhận rằng cậu sẽ phải thực sự nâng cấp khả năng Haki của mình, có thể thậm chí thức tỉnh Haki Bá Vương. Nghe có vẻ vô lý nhỉ? Usopp trong tất cả mọi người lại có Haki Bá Vương. Thông thường bạn sẽ không bao giờ nghĩ điều đó có thể xảy ra. Nhưng rồi chúng ta có cảnh này từ Wano, nơi Usopp tuyên bố rằng vụ nổ Haki Bá Vương của Big Mom thực sự là của cậu ấy. Và một lần nữa, như chúng ta đã thấy nhiều, hay chính xác hơn là rất nhiều lần như mình đã liệt kê, những lời nói dối của Usopp có thói quen trở thành sự thật. Vì vậy, mình sẽ không ngạc nhiên chút nào nếu lời nói dối này một lần nữa ứng nghiệm. Và thực tế, việc thức tỉnh Haki Bá Vương cũng sẽ cần thiết để trở thành một chiến binh dũng cảm của biển cả. Thử nghĩ xem, sẽ hài hước thế nào nếu Usopp thức tỉnh Haki Bá Vương trước Sanji. Mình biết hơi có phần nghiệt ngã cho fan của Sạn, nhưng nghiêm túc mà nói, kể từ khi Luffy có một arc huấn luyện Haki bất đắc dĩ từ thầy Đô tại Wano, có lẽ Elbaf sẽ là thời điểm để những thành viên còn lại của băng cuối cùng cũng bắt kịp một chút và nâng cấp Haki của họ bằng cách tiếp nhận những lời chỉ giáo từ những người khổng lồ hoặc thậm chí là băng tóc đỏ. Như đã biết, băng tóc đỏ hoàn toàn dựa vào Haki và không ai ăn trái ác quỷ cả. Tất nhiên, việc tập luyện này cũng dành cho cả Luffy, vì với việc Joy Boy thực hóa Haki thành dạng vật chất, chúng ta rõ ràng thấy rằng Luffy còn rất nhiều việc phải làm nếu cậu muốn trở thành người mạnh nhất trong One Piece. Và trước khi Luffy có thể nghĩ đến việc đạt tới cấp độ của Joy Boy, cậu phải vượt qua Haki của chính ông chú của mình, Shanks. Cuộc đụng độ giữa thầy và trò này là điều mà mình đang rất mong đợi được thấy. Nhưng đó chắc chắn không phải là cuộc xung đột duy nhất mà chúng ta có thể mong đợi ở Elbaf. Bởi vì thực tế còn có một vài nhân vật khác mà chúng ta đã và đang háo hức muốn được thấy độ khủng sức mạnh của họ. Đó là Loki trong những chapter gần đây, và xa hơn là bóng đen đang nóc rượu tại bờ biển được giới thiệu ở chapter 1124. Toàn các thành phần bí ẩn phải không nào?
Cuối cùng, màn nâng cấp sức mạnh mà chúng ta không thể bỏ qua và cũng thường diễn ra xuyên suốt chặng hành trình. Đó là màn nâng cấp cho chiếc ná Kabuto của Usopp. Chúng ta phải nhớ rằng, mỗi lần Usopp đến một nơi có công nghệ mới hoặc rất tiên tiến, cậu sẽ nâng cấp vũ khí của mình. Điều này đã xảy ra sau khi họ đến Skypiea, nơi Usopp chuyển từ chiếc ná đồ chơi sang chiếc Kabuto, tích hợp công nghệ Dio từ Skypiea. Sau đó, trong thời gian time skip, cậu đã phát triển một phiên bản khác là vũ khí hiện tại mà chúng ta thấy Usopp đang sử dụng. Cộng thêm việc cậu có một loạt các loại đạn rất tuyệt để bắn vào kẻ thù của mình. Vậy sẽ ra sao nếu Usopp có thể chuyển từ một món đồ chơi sang một vũ khí tầm xa thực thụ? Hãy nhớ rằng, chúng ta còn có cả Vegapunk trên tàu, và khả năng của vị bác học này là vô tận. Những quả bom ná tự động tìm mục tiêu hay ống ngắm laser, thậm chí là đạn ảo xuyên haki vũ trang. Khả năng nâng cấp thực sự là không có giới hạn, chắc chắn sẽ giúp Usopp nâng cấp khẩu ná của mình một cách cực kỳ khủng khiếp. Ai mà biết được, nhiều khi chiếc ná của Usopp sẽ trở thành một vũ khí huyền thoại, tương tự như đôi hắc lào của Luffy thì sao? Trên đây là những dự đoán của One Piece Discovery về vai trò và màn nạp đồ có thể diễn ra của God Usopp. Hy vọng mang lại những phút giây giải trí cho các bạn. Cảm ơn các bạn. See ya! Đừng quên bấm ngay nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé.